Không riêng người dân Bình Định đâu các bạn, còn người dân của các tỉnh lân cận như là Gia Lai, Đắk Lắk, Phú Yên đến với khu vực chuồng núi từ rất là sớm nha. Đây này các bạn, xe cộ người ta đậu khu vực đây rất là nhiều luôn này. Xe các bạn đậu rất là nhiều chỗ ngã ba lên cổng Thích Ca Phật Đài này.